Các bạn nghĩ điều gì tạo nên một câu chuyện hay? Nhân vật chính siêu mạnh ngầu lòi với tư tưởng cao đẹp, cốt truyện được xây dựng chặt chẽ tỉ mỉ. Không sai, nhưng một trong những yếu tố quan trọng nhất và gần như là nút thắt vấn đề cho cả hai yếu tố trên kia lại chính là những kẻ phản diện. Họ không chỉ đối đầu với các nhân vật chính diện, thúc đẩy hành trình câu chuyện mà đôi khi còn sâu sắc đến độ có thể thách thức niềm tin, lý tưởng và cả trái tim của chúng ta. Với quá khứ bi kịch, động cơ đan xen giữa nỗi đau và tham vọng, những phản diện đỉnh cao biến mỗi cuộc chiến không còn đơn thuần chỉ là chiến trường của nắm đấm hay phép thuật, mà còn là cuộc đối thoại không hồi kết giữa lý tưởng và bi kịch. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bước vào hành trình khám phá những phản diện được xây dựng đỉnh nhất. Những kẻ không chỉ gieo rắc nỗi sợ hãi mà còn khiến trái tim người xem rung động, day dứt và không thể rời mắt. Lưu ý, top 10 phản diện này chỉ dựa trên cảm nhận của riêng tôi thôi. Các anh em có thể lắng nghe và cùng nhau chia sẻ cho xôm cửa xôm nhà nhé. Thông thường, trong anime hay manga, nhân vật phản diện thường được xây dựng với một quá khứ đau thương hoặc một lý tưởng cao cả, nhằm tạo ra sự đồng cảm hoặc ít nhất là làm nổi bật chiều sâu nội tâm. Thế nhưng Sato trong Aijin lại hoàn toàn đi ngược với lối mòn đó. Ông không trải qua tuổi thơ bất hạnh, cũng chẳng mang trong mình lý tưởng chính nghĩa nào. Sato được khắc họa như một kẻ biến thái nhân cách bẩm sinh, tức là psychopath ấy. Ông đơn thuần say mê việc giết chóc và xem sinh mạng con người chỉ như những thứ đồ chơi không hơn không kém. Sato không hề quan tâm đến việc giải phóng Aijin hay bất kỳ mục tiêu cao thượng nào. Ngay từ đầu manga, không lòng vòng không lằng nhằng, Sato tuyên bố luôn tạo ra một con đường đúng đắn mới. Nói cách khác là thằng Tương bảo tao nắm nước Nhật luôn ấy. Tất cả những gì ông làm chỉ xuất phát từ một sở thích duy nhất, được chiến đấu và giết chóc. Điều này khiến cho nhân vật Sato trở nên vô cùng đơn thuần, nhưng chính điều đó lại mang đến một sức hút rất lớn. Mỗi khi Sato xuất hiện, tôi đều cảm thấy ông ngầu như trái bầu, chiến đét. Mọi lời thoại, mọi hành động của ông đều toát lên sự tự tin, táo bạo và điên rồ không thể lẫn với bất kỳ ai khác. Điều đáng sợ ở ông không chỉ là sự táo bạo, mà còn là việc ông thực hiện mọi kế hoạch bằng chính tay mình. Trong khi các phản diện khác thường núp lùm rồi sai khiến tay chân làm mấy công việc lặt vặt bẩn thỉu, Sato lại tự mình lao vào nguy hiểm mà không hề do dự với tinh thần không ngán ông cháu nào. Ông sẵn sàng tự lấy các cơ quan đoàn thể trên người đem bán hay tự nhảy vào máy nghiền để hoàn thành kế hoạch. Điều này không chỉ chứng minh sự điên rồ của Sato mà còn cho thấy ông là một chiến binh thực thụ, không sợ bất cứ thử thách nào. Một điều khiến cho Sato có một cái nét rất riêng là luôn tự tạo bug cho game nó khó. Khi tiến hành các nhiệm vụ ám sát, bố chả thèm lén lén lút lút mà còn gửi tấm thiệp mời trên bàn, thời gian địa điểm rõ ràng. Sato công khai danh sách những người sẽ bị giết, kiểu hô lên cho cả thế giới biết là tao sẽ ám sát thằng này nè. Ám sát mà cứ làm như idol debut album mới. Với Sato, cuộc sống là một trò chơi và ông muốn mọi thứ phải thật khó nhằn để thỏa mãn đam mê của mình. Ông không ngại khi phải đối đầu với cả một đất nước hay những lực lượng lớn mạnh hơn mình. Ngược lại, việc được chiến đấu với càng nhiều kẻ địch lại càng khiến ông phấn khích. Cả lũ lao vào hội đồng bố cũng được, tao lại chả đọc chúng mày như đọc sách. Chính sự quyết liệt, không khoan nhượng và cái style có chơi có chịu của Sato đã biến ông thành một kẻ thù đáng sợ. Không những mạnh mẽ trong kỹ năng chiến đấu, Sato còn là một chiến lược gia tài ba, khiến việc đánh bại ông giống như một trận chiến bất khả thi. Đó là lý do vì sao ngay cả nhân vật chính như Nagaike, người luôn bình tĩnh và lý trí, mà cũng phải run sợ trước Sato. Ở một góc độ nào đó, Sato là phản diện đơn giản nhất mà tôi từng biết. Không có triết lý sâu xa, không tranh đấu nội tâm, cũng chẳng cần một lý do có vẻ hợp lý để làm điều ác. Nhưng cũng chính vì thế mà ông lại trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Sato không cần được hiểu, càng không cần được cảm thông. Ông chỉ đơn giản là hiện thân của bản năng, của khao khát hủy diệt thuần túy. Trong một thế giới đầy mâu thuẫn như Aijin, nơi thiện và ác thường bị đảo lộn, Sato xuất hiện như một cơn ác mộng có chủ đích, một thế lực không thể thuần hóa, không bị ràng buộc bởi bất cứ quy chuẩn đạo đức nào. Và đó chính là lý do ông trở thành một trong những phản diện khiến tôi ấn tượng sâu sắc nhất. Ở vị trí số 9 là Madara Uchiha trong Naruto. Madara sinh ra trong thời loạn chiến giữa các gia tộc, đặc biệt là Uchiha và Senju. Từ nhỏ đã chứng kiến bạo lực, mất mát và thù hận chồng chất. Hắn dần cho rằng thế giới này chỉ có chiến tranh và thù địch. Cộng thêm một quan hệ bro đổ vỡ giữa Madara và Hashirama cũng đổ thêm dầu vào cái tư tưởng sặc mùi cực đoan của hắn. Dù mỗi người thuộc hai gia tộc khác nhau, nhưng họ vẫn là những người bạn thân thiết. Họ đã cùng nhau sáng lập nên làng lá, như thể cùng tạo nên một giấc mơ đẹp về hòa bình. Nhưng sau đó, Madara bị chính người bạn thân phản bội và nhận ra rằng thứ hòa bình của Hashirama chỉ là ảo vọng. Madara cảm thấy bị phản bội và cô độc, mất hết niềm tin vào hòa bình mà mình từng hy vọng. Madara là một kẻ cuồng quyền lực, khát máu, bị ám ảnh với việc chinh phục toàn nhân loại. Vì sao? Bởi hắn ngạo mạn cho rằng thế giới quan của mình là con đường đúng đắn dẫn đến hòa bình,
Dù con đường đó phải trải qua việc nô dịch mọi người bằng một cái cây thần ngoài hành tinh và nhốt họ vào một giấc mơ vĩnh cửu. Theo một khía cạnh nào đó, cái nhìn không giống ai của Madara cũng gọi là đã đúng một nửa. Hòa bình chỉ là ước mơ xa vời trong cái giới khắc nghiệt này. Nói đâu xa, ngay cả Itachi cũng còn phải tự tay đào mộ cho cả lò Uchiha, cốt chỉ để bảo vệ cái gọi là hòa bình. Nhưng cách mà Madara tự huyễn hoặc cái lý tưởng của mình thì rõ ràng là không thể chấp nhận được. Chính vì cái lý do không thể cảm thông đó nên Madara mới cuốn. Trên thực tế, phần lớn phản diện đều là những con người vụn vỡ. Tâm trí của họ tàn nát theo những cách không thể cứu vãn, tạo nên nền tảng cho sự sa đọa hoàn toàn. Và những con người bình thường như chúng ta thì hẳn là sẽ không bao giờ có thể đồng cảm được với cách hắn suy nghĩ và hình thành tư tưởng. Đồng cảm được thì có vấn đề đấy. Dĩ nhiên, sức mạnh của Madara thì chẳng phải bàn. Hắn khiến ngũ đại Kage chỉ là rơm rác. Và cái quả kèo một thiên thạch ra khỏi quỹ đạo thực sự rất nổ não. Ý tôi là chỉ cần kéo một thiên thể từ không gian thôi cũng đã là một chuyện điên rồ. Vậy mà hắn làm điều đó tận 2 lần. Madara đã nghiền nát tất cả dưới sức nặng của sự bá đạo tuyệt đối. Pha đấy phải thừa nhận là rất đỉnh. Nhưng không chỉ ngầu lòi với sức mạnh, Madara còn cực kỳ giỏi tính toán, thao túng. Hắn biết cách gieo rắc nỗi sợ và điều khiển lòng người. Có rất nhiều phản diện trong Naruto, nhưng không ai mang khí chất trùm cuối rõ ràng như Madara Uchiha. Những phản diện như Nagato hay Obito thực chất đều bị Madara thao túng. Từ việc che giấu cái chết của mình, tự cấy tế bào Hashirama để có thêm sức mạnh, đến việc biến Obito thành con tốt hoàn hảo để che mắt cả thế giới. Madara giống như một nhà chiến lược gia, biết lúc nào cần ẩn mình, lúc nào cần xuất hiện để đẩy mọi thứ tới bờ vực diệt vong. Hắn biết rõ điểm yếu, điểm mạnh của từng kẻ địch, rồi biến họ thành công cụ phục vụ cho kế hoạch lớn của mình. Trước khi có cú bẻ lái của Black Zetsu, Madara chính là bánh răng then chốt xoay chuyển toàn bộ câu chuyện Naruto. Hắn là đạo diễn của mọi thảm họa, cả khi còn sống lẫn sau khi chết. Chính sự trở lại của hắn đã đẩy đại chiến ninja lần thứ 4 lên đỉnh điểm, buộc toàn bộ shinobi đoàn kết lại để đối mặt với một kẻ thù gần như thần thánh. Nếu ý đồ của hắn thành công thì cả loài người sẽ sụp đổ. Đó là một hậu quả khủng khiếp mà không thể nào dễ dàng bỏ qua. Chính những yếu tố đó đã đưa Madara vào hàng ngũ những phản diện vĩ đại nhất. Dù cái kết hơi a đuổi trong một phản diện xuất sắc, nhưng mà thôi, tạm bỏ qua nó thì tất cả những gì còn lại của Madara đều đã đạt đến đỉnh cao. Với tôi, dù Thorfinn mới là nhân vật chính của Vinland Saga, nhưng Askeladd mới là nhân vật phức tạp và cuốn hút nhất của bộ này. Hắn được khắc họa là một kẻ thông minh, chiến lược gia tài ba, thành thạo không chỉ về mặt thể chất mà còn cả style thấu hiểu lòng người, thao túng nhân tâm. Bí quyết trong việc đó phần nào đến từ sự sáng suốt mà hắn có về cách thế giới vận hành. Askeladd đã phát biểu, mọi người sống trên đời đều là nô lệ của một điều gì đó. Câu nói thực sự phản ánh thế giới đầy góc khuất của Vinland Saga. Thorfinn là nô lệ cho khao khát báo thù, Canute là nô lệ cho dòng máu hoàng gia và quyền thừa kế, còn Eren là nô lệ của tự do. Chết, xin lỗi anh em, tôi lag. Còn Askeladd, hắn không chỉ là nô lệ cho một, mà là cả một mớ điều gì đó. Hắn là nô lệ cho tổ tiên Artorius và di sản của ông, là nô lệ cho ý thức trách nhiệm bảo vệ Wales bằng mọi giá, và cũng là nô lệ cho tình yêu với người mẹ và dân tộc của mình nữa. Askeladd mang dòng máu nửa Đan Mạch, nửa Wales, là con của một tên Viking xâm lược và một người mẹ với thân phận nô lệ, nhưng vẫn hay kể cho hắn nghe truyền thuyết về vị anh hùng giải cứu dân tộc Artorius. Dẫu biết đó chỉ là chuyện xa vời, Askeladd vẫn sống như thế chỉ để thực thi sứ mệnh đó. Dù sẽ không phải với vai trò là một người hùng hay thần thánh, mà là kẻ duy nhất đủ mưu lược và quyết tâm để bảo vệ Wales. Dù có phải nhuốm tay bằng máu hay dùng bất cứ thủ đoạn nào, Askeladd là một con người đầy mâu thuẫn. Hắn cũng không tin vào anh hùng, nhưng hành động của hắn lại đầy chất anh hùng. Hắn khinh bỉ người Đan Mạch, những kẻ chỉ biết cướp bóc nhưng vẫn sẵn sàng làm tay sai cho họ, để đến lúc quyết định có thể xoay chuyển cục diện, giết vua Đan Mạch, đưa Canute lên ngôi, mở ra tương lai yên bình cho quê hương. Hắn gieo rắc thù hận trong lòng Thorfinn, một cậu bé chỉ sống để trả thù hắn, nhưng chính hắn lại là người giúp Thorfinn trưởng thành, dạy cậu về tha thứ và sống cho điều lớn lao hơn. Qua từng hành động, ta nhận ra hắn đáng để kính nể hơn là căm ghét. Thorfinn căm hận Askeladd là vì hắn đã giết cha cậu bằng một cách không thể nào ô uế danh dự hơn. Dù Askeladd chỉ vì muốn giết được Thor mà đã sẵn sàng xài mưu hèn kế bẩn, nhưng lại vẫn giữ đúng thỏa thuận với những kẻ thuê mình, cũng như với Thor là tha mạng cho toàn bộ người đi theo. Ngay cả sau này, khi Askeladd chế nhạo Thorfinn về cha cậu, điều đó cũng chỉ nhằm dạy cậu một bài học về ý chí, chứ không phải là vì cái nét ngang ngược, thích chọc ngoáy hay muốn bôi nhọ gì Thor cả. Đó là một chiến thuật tâm lý chứ chẳng đùa. Nếu muốn thì Askeladd đã giết Thorfinn ngay từ đầu rồi.
Bạn nghĩ lý do gì khiến Askeladd luôn tha cho Thorfinn và dạy dỗ cậu? Có phải vì Askeladd vẫn còn bị ràng buộc bởi lời hứa với Thor từ nhiều năm trước? Hay chỉ đơn giản là vì Thorfinn là một chiến binh cực kỳ có ích với hắn? Hay có thể Askeladd nhìn thấy bản thân mình trong Thorfinn, rằng cả hai đều bị thúc đẩy bởi ý định trả thù và lòng thù hận khi còn nhỏ? Tôi nghĩ đó là sự kết hợp của cả ba lý do trên. Rõ ràng là Askeladd không phải là kẻ tàn nhẫn vô cớ. Hắn biết đúng sai, nhưng luôn đặt lợi ích lớn hơn lên trên đạo đức cá nhân. Khi Askeladd hành quyết cả một ngôi làng, kể cả phụ nữ và trẻ em, hắn không biện minh, không tỏ ra hối hận. Nhưng hắn cũng không hề thích thú với việc giết người. Dù hành động vô cùng tàn nhẫn, nhưng đó là lựa chọn mà hắn cho là cần thiết để bảo vệ nhóm lính đang đói rét và tránh bị lộ tung tích. Và dù gì chết dưới tay hắn thì cũng còn đỡ hơn cho dân làng so với việc chết đói chết rét. Đó là hắn nghĩ vậy. Dù không phải là hành động của một anh hùng và vô cùng tàn nhẫn, nhưng với Askeladd thì đó là quyết định hợp lý nhất trong hoàn cảnh đó. Chính Askeladd cũng thừa nhận với Canute: tôi chỉ là một người Viking, một kẻ giết người không xứng làm vua. Hắn không tự lừa dối mình, chỉ đặt niềm tin vào Canute, người hắn tin có thể tạo ra một thế giới tốt đẹp hơn. Hắn là kẻ biến người khác thành công cụ, biến một đứa trẻ trở nên căm ghét hắn, rồi lại khiến nó trở thành chiến binh vĩ đại. Tất cả chỉ để thực thi lý tưởng của hắn. Askeladd không cần được tha thứ, cũng không cần được tôn vinh. Askeladd không chỉ là một phản diện hay một tuyến nhân vật phụ thông thường, mà với tôi, hắn còn là linh hồn của Vinland Saga. One Piece là một siêu phẩm nơi chúng ta chứng kiến bậc thầy Oda khéo léo khắc họa từng nhân vật, từ vai chính cho đến vai phụ, qua hơn 1000 chương truyện mà hầu hết đều được cúc ngon nghẻ. Trong số ấy, Doflamingo xứng đáng là một phản diện nổi bật như một trong những nhân vật có chiều sâu bậc nhất. Ngay từ khi xuất hiện, Doflamingo đã nhanh chóng thu hút sự chú ý nhờ phong thái kiêu ngạo, gu thời trang rất fashionista và khí chất nguy hiểm. Khi câu chuyện tiến triển, hắn lộ rõ là kẻ chủ mưu lật đổ hoàng tộc và giành quyền kiểm soát vương quốc Dressrosa, trở thành vua với sự ủng hộ của dân chúng. Bản chất hắn tàn nhẫn, sẵn sàng giết kẻ thù không chút do dự, cùng nụ cười ngạo nghễ mỗi lần cất lên là khiến nhiều người rùng mình. Nhưng nếu chỉ là kẻ ác thuần túy, Doflamingo đã không đặc biệt đến thế. Là thiên long nhân, Doflamingo được nuông chiều từ nhỏ, sống như một đứa trẻ ngậm thìa vàng. Bi kịch xảy đến khi cha hắn từ bỏ thân phận cao quý, dẫn cả gia đình đi trải nghiệm cuộc sống thường dân. Họ nhanh chóng hứng chịu sự căm hận của dân chúng, bị đốt nhà, truy sát. Mẹ mất, hai đứa trẻ vốn quen được nuông chiều giờ phải lục thủng rác kiếm ăn. Trong hoàn cảnh khắc nghiệt ấy, hắn đánh thức được sức mạnh tiềm ẩn, tự tay giết cha trong cơn hận thù. Dù mang thủ cấp ông bô về Marijoa với hy vọng được phục hồi thân phận thiên long nhân, hắn vẫn bị từ chối phũ phàng. Từ đó, hắn hệt như một kẻ rối loạn nhân cách chống đối xã hội, sống trong thù hận và ám ảnh thống trị. Hành trình của Doflamingo đối lập hoàn toàn với người em trai Rocinante, kẻ được hải quân nhận nuôi và trở thành người chính nghĩa. Trong khi Rocinante lớn lên giữa tình thương, thấm nhuần công lý và nhân đạo, Doflamingo chỉ biết đến sự cảnh giác và lợi dụng của cấp dưới. Chẳng có thứ tình cảm hay sự tôn trọng nào dành cho hắn là thật lòng. Khi phát hiện Rocinante là gián điệp, hắn không ngần ngại giết luôn thằng em mình, lặp lại bi kịch gia đình năm xưa. Một điểm cực kỳ thú vị là dù sẵn sàng hy sinh em trai ruột mà không hề chần chừ, nhưng với Viola, con gái hoàng gia Dressrosa, Doflamingo lại thể hiện một thái độ hoàn toàn khác. Chính tác giả Eiichiro Oda đã tiết lộ rằng Doflamingo và Viola từng có một mối quan hệ khá sâu sắc, không chỉ một mà tận 2 lần, ở trên phỏng vấn và databook. Nhưng mà chỉ người lớn mới hiểu thôi đấy nhá. Điều này có nghĩa dẫu Doflamingo có vô cảm với mọi người xung quanh đến mấy, thì chỉ ít hắn cũng đã từng dành cho Viola một tình cảm thực sự. Dù đó có là tình yêu, hay là sự ham muốn quyền lực, hay là sự kết hợp của cả hai. Viola là người duy nhất mà Doflamingo có thể bộc lộ được khía cạnh con người của hắn, chứ không chỉ là toan tính như với những thuộc hạ khác, như một cỗ máy chỉ có giả tạo và lợi dụng. Thứ tình cảm ấy không xóa đi sự đáng sợ của Doflamingo, nhưng nó cho thấy rằng dù trong tâm hồn đầy dẫy tội ác, hắn vẫn giữ được khoảng không cho nhân tính của một con người. Hắn hoàn toàn vẫn có thể yêu thương, hay chỉ ít là cảm nhận được sự kết nối với người mà mình coi trọng. Mục tiêu cuối cùng của Doflamingo là cái kiểu na ná như thống trị thế giới. Thoạt nghe có vẻ nhàm, nhưng sự hình thành động cơ này lại vô cùng dễ hiểu và phù hợp. Hắn đã tin rằng thế giới chỉ là lũ hạ đẳng. Ngay cả khi bị đẩy khỏi xã hội thượng đẳng của mình, hắn vẫn không hiểu nổi khái niệm bình đẳng và luôn cho rằng mình vượt trội hơn tất cả. Ý niệm mình là kẻ duy nhất có quyền cai trị thế giới trở thành hệ quả tất yếu, chứ không phải tham vọng sáo rỗng. Doflamingo sở hữu cả 3 loại haki và một trái ác quỷ đã thức tỉnh.
đủ sức khiến Luffy Gear 4 phải nhờ đến sự giúp đỡ của người dân để giành phần thắng. Nhưng thành thật mà nói, sức mạnh lại là khía cạnh ít đe dọa nhất ở Doflamingo. Doflamingo xuất hiện đúng lúc hoàn hảo trong One Piece. Cũng giống như Crocodile phản diện đầu tiên trước time skip, Doflamingo là thử thách lớn đầu tiên của Luffy ở thời kỳ hậu time skip. Nhưng điểm khác biệt là hắn cho thấy điều gì sẽ xảy ra nếu một kế hoạch như Crocodile từng thực hiện thực sự thành công. Không những Doflamingo nô dịch hóa được cả một quốc gia, mà hắn còn khiến họ cảm thấy hạnh phúc với điều đó. Mối đe dọa thực sự của Doflamingo vô cùng kinh hoàng, bởi vì nó chủ yếu đến từ những gì ẩn giấu từ trí tưởng tượng của người xem. Toàn bộ đế chế của hắn hoạt động trong thế giới ngầm, điều phối tất cả hoạt động ở Dressrosa, khiến nơi này trông như một quốc gia tươi đẹp và yên bình, nhưng thật ra ẩn giấu hàng loạt bí mật vặn vẹo. Và còn một điều nữa khiến Doflamingo trở nên khác biệt so với các phản diện khác, đó là hắn từng kiểm soát được cả chính quyền thế giới. Mà ta đang nói đến chính quyền thế giới đấy. Thế mà có thời điểm họ phải nghe theo lệnh của Doflamingo. Không ngạc nhiên gì khi hắn nghĩ mình có quyền cầm đầu tất thảy. Về cơ bản, mọi thứ liên quan đến Doflamingo đều ăn khớp một cách hoàn hảo. Tôi chưa bao giờ có cảm giác rằng hắn làm điều gì đó trái với tính cách vốn có. Mọi quyết định của hắn, dù đúng hay sai, đều hoàn toàn hợp lý với con người và hoàn cảnh của hắn. Friend trong 20th Century Boys là một trong những phản diện được viết sâu sắc nhất trong anime và manga, đồng thời cũng là một trong những nhân vật gây hoang mang nhất. Đọc truyện của tác giả Naoki Urasawa thì xưa giờ là vậy, thực sự phải vận dụng hết công lực trí não mới hiểu nổi. Friend là một nhân vật rất mơ hồ. Hắn là thủ lĩnh của một giáo phái bí ẩn với mục tiêu là chiếm lấy thế giới. Kẻ này từng là bạn cũ của nhân vật chính Kenji, và cái kế hoạch làm chủ thế giới của hắn hoàn toàn dựa trên một câu chuyện viễn tưởng mà nhóm bạn Kenji viết chơi thuở nhỏ. Một đặc điểm lớn nhất của Friend là tất cả những gì hắn làm đều chỉ là trò lừa đảo, những mánh khóe rẻ tiền để áp chế và điều khiển con người. Chúng ta có thể tin một kẻ đứng đầu nói rằng sẽ hành động vì lợi ích của chúng ta không? Dĩ nhiên có, miễn là người đó nói đúng những gì ta muốn nghe. Friend là hiện thân rõ nét nhất của kẻ lợi dụng khát khao tìm kiếm niềm tin của con người. Vì con người luôn tin vào thứ họ muốn tin mà. Họ phải có thứ gì đó để đặt thế giới quan của mình vào. Một vị lãnh đạo hay một đấng cứu thế chẳng hạn. Hãy lưu ý là Friend không phải là sự chỉ trích tôn giáo hay chính trị, mà là sự phê phán những kẻ trục lợi chính trị, tôn giáo hay các cộng đồng tín ngưỡng như một thứ tà giáo. Hắn gieo rắc địa ngục rồi lại ban cho lối thoát, gieo rắc bệnh rồi bán thuốc, khiến con người nghĩ rằng họ không còn hy vọng nào khác ngoài việc đặt niềm tin vào đó để được cứu rỗi. Chỉ cần khơi gợi ra những nhu cầu ý nghĩa cuộc sống phải thuộc về một cộng đồng nào đó thì bất cứ ai cũng có thể bị dẫn dắt vào thao túng. Cuối cùng thì Friend thực sự là ai? Hắn luôn giấu mình sau mặt nạ hoặc bóng tối, đến mức nhiều khi tôi còn chả biết hắn có phải là người hay không. Danh tính Friend do hai người đảm nhận. Kẻ đầu tiên là Fukube, bạn học cũ của Kenji. Hắn luôn khao khát được công nhận nhưng không bao giờ chạm tới. Giống như cách người đời chỉ biết đến Neil Armstrong với tư cách là người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng, trong khi thực tế vẫn còn có những người khác trong phi hành đoàn cùng tham gia với ông hôm đó. Fukube không muốn như những phi hành gia kia. Hắn muốn là Armstrong. Hắn muốn là một, là riêng, là duy nhất để ai cũng phải nhớ về. Hắn dựng lên mọi phép màu để duy trì ảo giác rằng mình là thần thánh, miễn không ai nhìn ra sự xạo lìn của hắn là được. Hắn cần được công nhận, dẫu chỉ là sự công nhận giả dối. Từ những trò đùa thời thơ ấu đến màn kịch của giáo phái mà hắn dựng lên để người khác chú ý, tất cả chỉ để khỏa lấp nỗi sợ bị xem là kẻ thất bại. Cách hắn đối xử với Sadakio đã thể hiện tất cả. Sadakio thì luôn bị bắt nạt và cô lập, tưởng rằng sẽ tìm thấy sự đồng cảm và hy vọng ở Fukube. Nhưng Sadakio không hiểu rằng với Fukube, hắn sẽ làm bạn với bất kỳ ai, miễn là phải xem hắn là thượng đế. Sau khi Fukube chết, kẻ thứ hai đảm nhận danh tính Friend là Katsumata. Hắn thì không cần được công nhận, chỉ muốn chôn vùi thế giới. Nếu Fukube là một kẻ nhìn chằm chằm vào gương vỡ để thấy mình, thì Katsumata thì chả còn gương mặt để mà phản chiếu nữa. Dù là ai khoác chiếc mặt nạ ấy, mối quan hệ giữa Friend và các tín đồ không bao giờ thay đổi. Tạo ra vấn đề chỉ hắn giải quyết được, trói buộc con người bằng nỗi sợ hãi và tự xưng đấng cứu thế. Friend không còn là một con người cụ thể, mà trở thành biểu tượng cho bộ máy quyền lực, cho các giáo phái cực đoan, cho sự tha hóa và hủy diệt. Danh xưng Friend luôn thay đổi theo kẻ đeo chiếc mặt nạ, nhưng bản chất không bao giờ thay đổi. Là một kẻ thao túng, kẻ cướp đi ý chí và biến thế giới thành một sân khấu đẫm máu. Và đó là bi kịch của thế giới trong 20th Century Boys.
Khi sợi dây kết nối người với người bị bóp nghẹt, thì những kẻ khoác mặt nạ Friend sẽ luôn có đất diễn. Mà thực ra thì điều khiến Friend trở nên đáng sợ là cách hắn thao túng con người để giành lấy quyền lực, và cả những kẻ làm việc cho hắn mù quáng, phục tùng lại chẳng hề xa lạ với thực tế là bao. Chẳng qua, chúng ta sẽ chẳng dễ dàng gì mà thấy được nếu chỉ quan sát trên bề mặt thôi. Phản diện tiếp theo mà tôi tâm đắc chính là Meruem trong Hunter x Hunter. Meruem thì vốn dĩ tôi nghĩ cũng nằm trong list phản diện yêu thích của nhiều người. Nhưng với tôi, một phần lý do khiến Meruem khác biệt với các phản diện khác là vì quá trình tìm hiểu bản chất của hắn. Meruem không phải con người mà là một sinh vật thuộc loài kiến Chimera. Ngai vàng của loài này chỉ thuộc về một thực thể mạnh nhất và vượt trội nhất. Meruem chính là đỉnh cao tuyệt đối của hệ thống ấy, khi sinh ra đã sở hữu sức mạnh và trí tuệ vượt xa toàn bộ đồng loại. Và dù là một con quái vật, Meruem lại trải qua một hành trình trở nên con người hơn bao giờ hết. Khi xâm nhập vào cung điện của nhà lãnh đạo tối cao của loài người, Meruem đã cảm nhận niệm để đánh giá xem con người nào vượt trội hơn, để rồi bối rối rằng vì sao cái tên rắc rưởi kia lại ngồi được vào vị trí lãnh đạo. Với Chimera thì thước đo sức mạnh thể chất là yếu tố then chốt để xác định ai là vua. Tất nhiên, trong thế giới con người, đó không phải là cách duy nhất để định giá một người. Không phải cứ mạnh hết phần thiên hạ thì sẽ trở thành lãnh đạo. Chính Puff cũng đã trả lời rằng những kẻ thiếu tài năng, trí tuệ vẫn có thể leo lên đỉnh cao quyền lực nhờ huyết thống hoặc quan hệ. Thế giới của chúng ta phức tạp hơn nhiều, và việc Meruem cố gắng lý giải điều đó là một phần quan trọng trong quá trình phát triển nhân vật của hắn. Meruem không trở thành phản diện vì sự khao khát hủy diệt hay thống trị gì đó, mà thực chất hắn là kẻ không hiểu được ý nghĩa thực sự của sự sống. Hắn thống trị chỉ vì điều đó là điều hắn được sinh ra để làm. Bi kịch của Meruem nằm ở chỗ hắn là một sinh vật hoàn hảo đến mức không có biết đâu là điểm dừng. Và vì vậy, hắn trở thành phản diện không phải bởi tội ác mà bởi sự vô cảm, vô bản sắc, thậm chí còn vô danh tính. Vì không như những Chimera khác, hắn không có quá khứ theo nghĩa thông thường mà là hàng trăm, hàng ngàn mảnh vụn ký ức. Hắn là một bản chắp vá chứ không phải là một bản tái sinh. Cuộc đấu tranh nội tâm trong hai bản chất giữa quái vật và con người lại chính là điều khiến Meruem trở nên hấp dẫn. Có người đặc biệt đã giúp hắn tìm ra điều đó. Hai người cho Meruem thấy những mặt khác nhau của nhân loại. Đầu tiên là Komugi, người đã cho hắn thấy con người có thể yếu đuối và nhân hậu đến nhường nào. Người khiến hắn cảm nhận được ý nghĩa của sự kết nối với người khác và thứ gọi là cảm xúc. Thứ hai là Netero, người đã cho Meruem thấy rõ mặt tối và độc ác khôn lường của loài người, rằng bên trong mỗi con người đều là những con quái vật. Cuối cùng, Meruem cũng tự hắn chứng minh rằng sức mạnh tuyệt đối không đồng nghĩa với sự toàn năng. Dù hắn vượt lên trên tất cả, hắn vẫn không thoát khỏi quy luật của sự sống và cái chết, của sự hữu hạn trong đời người. Chính sự hữu hạn đó mới khiến cuộc sống con người trở nên có ý nghĩa, khiến con người phải không ngừng tìm kiếm chính mình để những giây phút được tồn tại đều là sống cho chính mình. Nghe qua thì Meruem có vẻ giống như đổi đen thay trắng, giác ngộ chân lý. Nhưng mà thực ra không. Hành trình của Meruem để nói cho chính xác thì đơn giản là một cuộc tìm kiếm bản sắc của một con quái vật. Cái hay của Meruem là lột tả được cuộc tìm kiếm mà thông thường sẽ dành cho phe chính diện là nhiều. Nhưng dù là một phản diện đi trên con đường ấy, tác giả vẫn xây rất mượt chứ không lồi lõm vướng ổ chó ổ gà để rồi làm hỏng quá trình phát triển nhân vật. Với tôi, Meruem là một nhân vật phản diện vô cùng mới lạ và độc đáo. JoJo's Bizarre Adventure là một series khá độc lạ, nhưng chính vì thế nó mới có được cái nét không lẫn đi đâu được. Và đặc biệt, trong vũ trụ JoJo, rất ít kẻ có thể sánh được với sự tàn ác kinh hoàng và ác độc tuyệt đối của Dio Brando. Sinh ra giữa đau khổ, nghèo đói và bạo lực trong khu ổ chuột tăm tối của Đông Bắc London cuối thế kỷ thứ 19, Dio lớn lên giữa những cơn đói, những trận đòn vô cớ từ người cha Dario Brando. Ông ta là một kẻ xấu xa, nghiện rượu, trộm cắp, chưa từng lao động chân chính. Dario dùng tiền trộm được để uống rượu, bỏ mặc vợ con sống lầy lắt, thậm chí thường xuyên đánh đập họ mà chẳng cần lý do. Mẹ hắn thì ngược lại, tốt bụng và cao thượng nhưng lại bất lực trước hiện thực đau thương. Dù sống trong sự tô xích từ bé, cậu thiếu niên Dio thay vì tự mình đứng lên và thoát ra theo con đường lương thiện, lại chọn cách dễ dàng hơn, nuôi mình trong hận thù để rồi từ đó dẫm đạp lên người khác để đạt được mục đích và nắm trong tay thứ quyền lực tối thượng nhất trên trái đất. Dio là một nhân vật không thể chịu đựng được chính bản thân mình, bởi sâu thẳm trong lòng, hắn biết rằng mình chẳng hơn gì người cha tồi tệ kia. Sự thù ghét với Jonathan là một minh chứng điển hình. Ngay từ lần đầu gặp Jonathan, Dio đã tràn ngập căm ghét. Trong nhật ký, hắn thừa nhận rằng cơn giận đó đến từ sự ghen tị.
Jonathan là một kẻ thừa kế, có mọi thứ mà hắn chưa từng có. Và vì vậy, Dio không chỉ muốn hành hạ Jonathan mà còn có kế hoạch thay thế cậu trong gia tộc Joestar. Và hắn sẵn sàng dùng đến bất cứ hành vi bỉ ổi nào để thực hiện được điều đó. Dio đem con chó Danny của Jonathan đi làm BBQ, dùng mánh khóe để hạ gục Jonathan trong trận đấu quyền Anh, khiến cậu mất mặt trước bạn bè. Tiếp theo, Dio ăn cắp đồng hồ của Jonathan, gieo rắc tin đồn sai lệch để khiến cậu bị cô lập và nghi ngờ. Không dừng lại ở đó, hắn còn phá hoại mối quan hệ của Jonathan với Irina bằng cách cưỡng hôn và xúc phạm cô. Tin rằng bất kỳ ai cũng phải biết ơn khi được hắn ban phát sự chú ý. Dio không chỉ muốn hủy hoại Jonathan về thể xác mà còn muốn bóp nát tinh thần cậu từng chút một. Hắn là hiện thân của bóng tối, được nuôi lớn trong nghèo khổ, bạo lực và thù hận. Với Dio, cái ác không phải là lựa chọn mà là lẽ sống. Và chính sự méo mó ấy đã biến hắn thành một trong những phản diện đáng sợ và ám ảnh nhất trong thế giới JoJo. Nhưng đằng sau cái vỏ bọc của một vị thần bóng tối ấy là một con người đầy mâu thuẫn. Dio mang trong mình nỗi cô đơn và sự tuyệt vọng của một đứa trẻ từng sống trong địa ngục, khao khát thoát khỏi đó bằng bất cứ giá nào. Trong nhật ký của mình, Dio từng viết rằng có lẽ định mệnh của hắn là xuống địa ngục chứ không phải lên thiên đường. Và trong tâm trí méo mó của mình, hắn thậm chí còn cho rằng thiên đường và địa ngục có thể chẳng khác gì nhau. Nhưng sau đó, hắn lại khẳng định rằng địa ngục vẫn còn tốt hơn cái thị trấn nơi hắn lớn lên. Và đó chính là bản tóm tắt hoàn hảo nhất cho nhân cách của Dio. Một đứa trẻ từng sống trong địa ngục, một địa ngục mà nó tuyệt vọng muốn trốn thoát bằng bất cứ giá nào. Và để thoát khỏi địa ngục đó, Dio đã biến chính mình thành hiện thân của địa ngục. Một con người đã từng mong muốn đã trở thành hiện thân của cái ác thuần túy. Khi trở thành ma cà rồng, hắn không chỉ từ bỏ nhân tính mà còn biến mình thành một thực thể mạnh mẽ thượng đẳng. Hắn vươn tới sự bất tử, tự xem mình như một vị thần, một kẻ đứng trên sự sống và cái chết. Điều đó khiến hắn càng ngày trở nên nguy hiểm và tàn bạo hơn. Không chỉ đối xử tàn nhẫn với kẻ thù mà cả với những người xung quanh. Sự ngạo mạn và hoang tưởng của Dio làm cho hắn vừa đáng sợ vừa ám ảnh. Đồng thời trên con đường đó, Dio trở thành thứ mà hắn sinh ra để làm. Một người dẫn dắt, điều khiển và mở ra những cánh cửa lớn hơn cả bản thân mình. Dio Brando đặt ra nhiều câu hỏi về ý nghĩa cuộc sống, hạnh phúc và sự tồn tại, để rồi tự trả lời bằng con đường tăm tối mà hắn chọn. Từ những suy nghĩ về sự vô nghĩa của cuộc sống đến kế hoạch tạo ra thiên đường riêng, Dio không ngừng tìm kiếm một ý nghĩa cho sự tồn tại của mình, dù biết rằng đó có thể chỉ là một ảo tưởng. Dio không chỉ muốn chiến thắng đối thủ hay chiếm đoạt quyền lực, mà còn muốn trở thành một vị thần, một kẻ dẫn dắt số phận mình và nhiều thế giới song song, bất chấp hậu quả. Với tư cách là phản diện vĩ đại nhất từng tồn tại, Dio hội tụ gần như đầy đủ mọi khía cạnh mà ta thường gắn liền với cái ác, ngạo mạn, tàn nhẫn, bạo lực, hoang tưởng, mê quyền lực và tàn độc. Tất cả những điều đó và hơn thế nữa hợp lại để tạo nên một con người đã trở thành một vị thần ô uế, người mà ảnh hưởng không chỉ chạm tới những ai từng tiếp xúc trực tiếp với hắn, mà còn lan rộng ra nhiều, rất nhiều người khác, kể cả nhiều thập kỷ sau khi hắn đã chết. Đứng ở vị trí số 3 hôm nay là một trong những kẻ được xếp vào hàng top những nhân vật bị ghét nhiều nhất trong Berserk, Griffith, hay như nhiều người vẫn mỉa mai gọi là ưng đĩ. Sự ghét bỏ dành cho hắn thực ra lại là minh chứng cho tài năng tuyệt đỉnh của tác giả Miura trong việc xây dựng một phản diện sống động và ám ảnh đến vậy. Cá nhân tôi cũng chẳng ưa gì hắn, nhưng cũng không thể không thừa nhận rằng xét về sự bỉ ổi và khốn nạn, Griffith xứng đáng được xếp vào hàng bậc nhất. Griffith là một nhân vật phức tạp đến mức dù có liệt kê ra hết những tội ác kinh hoàng hắn gây ra, tôi vẫn không thể nào gói gọn được chiều sâu của con người này. Hắn phản bội quân đoàn chim ưng, những con người từng sẵn sàng sống chết vì hắn. Hắn hấp cả Casca, người từng yêu thương hắn vô điều kiện. Hắn làm đủ mọi chuyện bỉ ổi, kể cả việc ngủ với công chúa Charlotte chỉ để củng cố tham vọng của mình. Tất cả những tội ác ấy đều khiến hắn trở thành một nhân vật phản diện khó có thể tha thứ. Nhưng chính vì vậy, hắn cũng trở thành một hình tượng khó có thể quên. Hắn có tham vọng lớn, có tầm nhìn xa, có tài năng dùng người và trên hết, có sức lôi cuốn mãnh liệt của một lãnh đạo thiên bẩm. Nhưng tất cả những thứ đó đều được bọc trong một lớp vỏ quá hoàn hảo, đến mức chỉ những ai thật tính ý mới nhận ra những vệt bóng tối thoáng ẩn hiện bên dưới. Griffith có vẻ ngoài đẹp đẽ, sáng bừng như thiên thần. Xuất thân của hắn không hề cao sang, nhưng mỗi lần xuất hiện, gương mặt thuần khiết cùng nụ cười rạng rỡ của hắn đủ sức khiến cả trang truyện vốn u ám cũng được như thắp sáng. Mọi cử chỉ, lời nói của hắn đều toát lên sức hút không thể cưỡng lại. Ai cũng sẵn sàng đi theo hắn, tin tưởng hắn và chiến đấu vì giấc mơ của hắn. Griffith không phải là kẻ bị tha hóa bởi tham vọng. Ngay từ đầu, tham vọng đã là bản chất của hắn. Miura thực sự khéo léo khi xây dựng hình tượng này,
bởi ánh sáng quá rực rỡ ấy chỉ càng làm nổi bật bóng tối phía sau. Triết lý sống của Griffith phức tạp và cũng vô cùng đáng sợ. Hắn tin rằng những kẻ không có ước mơ của riêng mình thì không xứng đáng được hắn coi trọng. Với hắn, chỉ có những người dám tự chiến đấu cho giấc mơ của mình mới xứng đáng được gọi là bạn. Và chính ước mơ đó, Griffith sẵn sàng hy sinh tất cả. Hắn có thể giết bất kỳ ai, phản bội bất kỳ ai, thao túng mọi thứ chỉ để tiến gần hơn đến mục đích của mình. Tất cả đều nằm trong một câu nói duy nhất của hắn: tôi sẽ không phản bội ước mơ của mình. Thế thôi. Hắn tự coi bản thân mình là sinh vật đứng ngoài thế giới này. Dù có niềm vui, nỗi buồn, thậm chí là sự thương cảm, nhưng những cảm xúc ấy không bao giờ níu kéo hắn lại như với những người phàm tục khác. Với hắn, quân đoàn chim ưng không phải là tập hợp của những người lính, mà là một thực thể duy nhất, một công cụ phục vụ cho tham vọng của riêng hắn. Ngày Griffith quyết định hiến tế toàn bộ đồng đội của mình trong nhật thực, tôi không còn nghĩ hắn thay đổi, mà chỉ nhận ra rằng lớp mặt nạ của hắn đã bị lột trần. Hắn từng nói rằng mình muốn có cánh, như thể không muốn bị giam cầm bởi phận người. Hắn khao khát được vươn cao hơn tất thảy để đạt đến vị trí mà hắn cho rằng hắn xứng đáng. Đáng sợ nhất là sự lạnh lùng tột bậc mà hắn sẵn sàng thể hiện. Xác thịt của hắn cũng chỉ là công cụ cho tham vọng. Hắn có thể bán rẻ thân thể mình, chấp nhận nhục nhã nằm dưới một gã quý tộc ghê tởm để đạt được mục đích. Những định kiến về giới tính, danh dự không là gì đối với hắn. Trong mắt tôi, Griffith là hiện thân của sự khát vọng đến mức tàn nhẫn. Điều đặc biệt nhất ở Griffith là mối quan hệ của hắn với Guts. Mọi hành động của họ như được sắp đặt để ràng buộc và đẩy lùi nhau. Số phận của họ đan xen như hai mặt của một đồng xu. Griffith mang hình ảnh của một thiên thần sáng chói, còn Guts là một kẻ khoác lên mình bóng đêm và cầm thanh kiếm khổng lồ. Nhưng đằng sau, Guts lại là kẻ thành thật với chính mình, một con người không hoàn hảo nhưng đầy chính trực. Griffith thì ngược lại, đã vứt bỏ hết nhân tính để biến giấc mơ của mình thành hiện thực. Cho đến khi hắn tái sinh, Griffith càng trở nên hoàn mỹ hơn, đẹp đẽ hơn, rực rỡ hơn. Hắn gần như trở thành hiện thân của một vị thần, đối lập hoàn toàn với Guts, người vẫn đang bước đi trong đêm đen. Và tôi nghĩ rằng nếu không có Griffith, sẽ không có một Guts như chúng ta thấy bây giờ. Sự tồn tại của hắn chính là chất xúc tác làm nên sức cháy dữ dội của Berserk, một câu chuyện bi tráng mà tôi không thể nào rời mắt. Nếu ai đó hỏi tôi nhân vật nào hiện lên trong đầu mỗi khi nhắc đến Monster, thì chắc chắn Johan sẽ là cái tên đầu tiên. Johan không chỉ là một phản diện, hắn gần như bước ra khỏi trang truyện và trở thành một thứ khái niệm, một nỗi ám ảnh không dễ phai nhòa. Ban đầu, Johan cũng chỉ là một đứa trẻ bất hạnh với quá khứ u ám, một mô típ nghe có vẻ cũ kỹ lặp lại đến nhàm chán. Nhưng dưới ngòi bút của Naoki Urasawa, Johan trở thành một nhân vật khác biệt, độc nhất vô nhị. Hắn không có siêu năng lực nào có thể hủy diệt trái đất, cũng chẳng cần đến thanh kiếm hay phép thuật. Số người chết dưới tay Johan không nhiều nếu so với những phản diện khét tiếng khác. Nhưng điều đáng sợ là hắn giết người chỉ bằng lời nói. Và đó không chỉ là trò thao túng tâm lý đơn thuần, mà là thứ ma lực đẩy con người bình thường đến chỗ chết một cách ngọt ngào, lặng lẽ như một cơn gió không thể nắm bắt, như một bóng ma không hiện hữu. Johan đẹp trai, thông minh, lạnh lùng và hoàn hảo, nhưng hắn vẫn chỉ là một con người vẫn biết khóc, biết cười, biết chơi đùa hồn nhiên cùng lũ trẻ, biết rơi lệ trước một câu chuyện buồn. Con quái vật ấy vẫn biết đau, vẫn có thể chảy máu và chết như bất kỳ ai. Ngược lại, ai cũng có thể trở thành Johan, bởi Johan không phải là hiện thân của bóng tối, mà là hình ảnh phản chiếu của chính chúng ta khi lạc lối trong bóng tối đó. Khi lòng hận thù lấn át lý trí, trái tim bị nuốt chửng bởi oán hận, ta đang dần trở thành Johan. Khi mất niềm tin vào cuộc sống và tin rằng mọi thứ đều vô nghĩa, thì khoảng cách giữa ta và con quái vật ấy gần hơn bao giờ hết. Càng đi sâu vào câu chuyện, càng thấy rõ Johan không phải là một cá nhân đơn độc, mà là một biểu tượng. Johan luôn tìm thấy chỗ đứng trong tâm hồn yếu đuối và dễ tổn thương nhất. Tôi từng đọc ở đâu đấy những câu hỏi rất hay, rằng đâu phải lúc nào cuộc sống cũng nhiệm màu để có một Tenma xuất hiện kịp để cứu một cậu nhóc Dieter, để có một Martin giang tay cứu một Eva, để có một Grimmer trao cho một Milos vòng tay ấm áp. Sẽ có những lúc không ai ở đó quan tâm đến sự tồn tại và cảm xúc của chúng ta. Và lúc đó là lúc Johan xuất hiện, ra tay bóp nghẹt tinh thần để nhấn chìm một con người. Và điều gì đã khiến Johan trở thành một con quái vật giết người không gớm tay? Thực ra, việc Johan xem mạng người chẳng có tí giá trị nào xuất phát từ cái gọi là chủ nghĩa hư vô. Nhưng nếu chỉ có chủ nghĩa hư vô thì chưa đủ. Johan thiếu đi một thứ quan trọng nhất để chống lại chủ nghĩa hư vô, đó là danh tính. Danh tính của Johan dần bị tước bỏ đến mức không còn dấu vết nào. Johan trở thành một con quái vật không phải chỉ vì những gì hắn đã trải qua ở Kinderheim năm 11,
hay vì những thí nghiệm điên rồ của Franz Bonaparte ở biệt thự Hoa Hồng. Đúng, Kinderheim năm 11 đã biến lũ trẻ thành những kẻ vô cảm, còn biệt thự Hoa Hồng cũng đã gieo vào tâm trí hắn những ký ức đau thương mà hắn đánh cắp từ em gái mình. Nhưng danh tính của hắn bị hỏa tan, bắt nguồn từ khoảnh khắc mẹ hắn đã biến hai anh em thành một thân phận duy nhất. Để đến khi buộc phải chọn giữa hai đứa con, chả ai biết bà chọn bừa hay có thực sự biết đứa con nào là đứa nào không. Bị biến thành một cái bóng không tên, Johann chẳng thể biết được con người cần thân phận làm gì, con người sống làm gì, và vì thế chẳng có lý do gì hắn phải trân trọng sự sống trên đời cả. Để mà nói, cả bác sĩ Tenma lẫn Johann đều có quan điểm rằng sinh mạng con người đều bình đẳng, nhưng bác sĩ Tenma là kiểu tất cả đều có giá trị, còn Johann là tất cả đều vô giá trị. Vậy nên Johann mới muốn bẻ cái quan điểm của Tenma bằng cách hết lần này đến lần khác xin kẹo đồng từ vị bác sĩ. Thực ra tôi nghĩ hắn cũng chỉ là người đang khao khát được sự cứu rỗi thực sự, được ai đó nhìn thấy và chạm đến phần người bên trong con quái vật. Sau này dù đã bị bắn, nhưng Tenma anh vẫn cứu lấy Johann thêm một lần nữa, bởi lẽ đâu đó trong lòng mỗi người vẫn có niềm tin rằng trái tim quái vật ấy có thể được cứu rỗi. Tôi cũng tin như vậy. Nếu có một ai đó dám nhìn vào hắn mà không quay lưng, Johann có lẽ vẫn còn một con đường trở lại với ánh sáng. Vâng, và xin hãy dạt ra cho vị trí quán quân ngày hôm nay, Aizen Sosuke from Bleach. Đối với tôi, đây chính là tên phản diện hay nhất từng được viết ra. Trong thế giới anime đầy rẫy những phản diện đỉnh đám, Aizen Sosuke vẫn luôn giữ vị trí mang tầm vóc biểu tượng, một hình mẫu của sự thông minh và tàn nhẫn lạnh lùng. Aizen lần đầu xuất hiện với vai trò đội trưởng đội 5 trong GOT 13, trông vô cùng tỉnh và đẹp trai, khiến ai ai cũng lầm tưởng đây đích thị là Liêm chính hiệu. Nhưng rồi cú plot twist giật đùng đùng từ sau cái chết giả khiến toàn bộ fandom phải đi chỉnh hàm vì đã sốc đến mức há hốc mồm. Cặp kính cận, nụ cười hiền lành và phong thái điềm đạm khiến hắn trông như nerd, thực ra chỉ là lớp mặt nạ che giấu một tham vọng khôn cùng, trở thành thực thể vượt trên cả thần chết và trật tự của thế giới. Aizen không phải là phản diện vì một quá khứ đau thương hay một bi kịch buộc anh ta rơi vào bóng tối, mà chỉ khao khát không chấp nhận thế giới tầm thường và muốn tự tay tái định nghĩa mọi thứ. Động lực của Aizen đến từ sự thông minh và tự tôn tuyệt đối. Hắn tin rằng thế giới nên vận hành theo ý mình, chứ không phải theo một Soul King yếu đuối, thờ ơ để mặc mọi thứ diễn ra. Và để đạt được lý tưởng của mình, Aizen không ngại phản bội những người thân cận nhất, kể cả những người từng tin tưởng và yêu mến hắn. Điều làm Aizen trở nên hấp dẫn là việc hắn đứng sau các sự kiện lớn trong toàn bộ câu chuyện, thành công dắt không chỉ các nhân vật mà còn dắt chúng ta như bò. Hắn không cần gào thét, không cần phô trương sức mạnh ngay từ đầu. Aizen đứng sau giật dây biến mọi biến cố lớn nhất của Soul Society mà gần như không ai biết. Cái meme tất cả đều theo đúng kế hoạch chính xác là một tóm tắt hoàn hảo cho cách Aizen vận hành cả thế giới xoay quanh ý chí của mình. Và có khi cái video này cũng là kế hoạch của Aizen luôn, ai mà biết được. Hắn âm thầm thao túng cả GOT 13 suốt hơn 100 năm, kiên nhẫn thực hiện kế hoạch của mình. Trong suốt thời gian đó, Aizen giả vờ tử tế và khiến mọi người xung quanh hoàn toàn mù quáng trước âm mưu thực sự. Hắn không chỉ giết toàn bộ 46 thành viên cao nhất của Soul Society, mà còn biến những con người bình thường thành quái vật lai gọi là Visor. Hắn lợi dụng những kẻ trung thành nhất như Gin Ichimaru biến thành công cụ rồi sẵn sàng vứt bỏ khi không còn giá trị. Thậm chí hắn còn dàn dựng lên cả cái chết giả của mình, điều khiển từng con người trong đội mà chả cần phải ló cái mặt ra ngoài, biến cái màn quay xe trở mặt của Aizen trở thành một trong những plot twist manga anime đỉnh cao nhất mọi thời đại. Ảnh hưởng của Aizen tới câu chuyện và các nhân vật là không thể đo đếm. Mọi biến cố lớn trong Bleach, từ việc Rukia bị bắt, Ichigo phải không ngừng mạnh lên cho đến bối cảnh diễn ra của những cuộc chiến, tất cả đều là quân cờ trong kế hoạch của Aizen. Hắn biến Ichigo trở thành anh hùng bất đắc dĩ, người không còn lựa chọn nào ngoài việc đối đầu với tham vọng của Aizen. Aizen còn là biểu tượng của sự vươn tới cái gọi là hoàn mỹ. Hắn khát khao phá bỏ giới hạn của một Shinigami, khao khát vượt qua cả linh hồn và thể xác để trở thành một thực thể siêu việt, và điều đó thể hiện qua việc hắn đánh cắp và hợp nhất với Hogyoku, bảo vật có thể biến mọi mong muốn sâu thẳm nhất của con người thành hiện thực. Nhưng chính sự hoàn mỹ mà hắn khao khát lại dẫn đến bi kịch. Hắn mất đi sự kết nối với con người, đánh mất cảm xúc, và cuối cùng dù sở hữu quyền năng thần thánh, nhưng hắn vẫn bị đánh bại bởi một Ichigo đã vượt đến chính mình. Khoảnh khắc khiến tôi tin Aizen là nhân vật phản diện đỉnh cao nhất là khi một kẻ thù còn mạnh hơn cả hắn xuất hiện, Yuha Buck. Ichigo, nhân vật chính của chúng ta, không thể đánh bại Yuha Buck một mình. Bạn đoán xem ai đến giúp? Đúng rồi, chính là Aizen. Không phải vì lòng trắc ẩn,
đơn giản là vì hắn không chấp nhận một kẻ như Yuha nắm quyền kiểm soát tương lai. Không phải là hắn thì sẽ không phải là ai khác. Đây không chỉ là một bước ngoặt quan trọng trong câu chuyện, mà còn là một trong những tình tiết sâu sắc và chấn động nhất trong toàn bộ series. Cái cách Aizen phối hợp với Ichigo cho thấy hắn không bị đóng khung trong thiện ác thông thường. Aizen là hiện thân của trí tuệ, kiêu hãnh và lý tưởng cá nhân. Và chính vì vậy, khi hắn lựa chọn hành động, dù chỉ trong vài phút ngắn ngủi, thì hành động đó mang sức nặng gấp trăm lần lời nói của một anh hùng thông thường. Aizen không chỉ là phản diện, mà hắn là một phần không thể thiếu trong câu chuyện. Một biểu tượng của tham vọng và sức mạnh. Kẻ thao túng mọi thứ như một nghệ sĩ tài ba. Hắn ta đã biến Bleach thành một cuộc chơi trí tuệ và quyền lực mà không ai có thể quên được. Tất cả những phản diện đỉnh cao trong anime manga chưa bao giờ chỉ là kẻ xấu đơn thuần. Họ có thể là những thiên tài méo mó, những lý tưởng bị bóp méo, hay thậm chí là tấm gương phản chiếu mặt tối trong chính chúng ta. Chính sự phức tạp, chiều sâu tâm lý và sức ảnh hưởng của họ đã khiến mỗi câu chuyện trở nên sống động, khó quên. Dù là Aizen với trí tuệ và sự lạnh lùng thượng đẳng, Johan với nụ cười bí ẩn đến rợn người, hay Griffith với một kẻ phản bội tàn nhẫn khoác lên mình cái vỏ bọc như thiên thần. Mỗi người một vẻ, 10 phân vẹn 10, đều là những hình mẫu không thể thiếu để khẳng định chiều sâu của giới kẻ phản diện. Và danh sách này chắc chắn vẫn còn bỏ sót nhiều cái tên xứng đáng khác, vì dù gì nó cũng chỉ dựa trên quan điểm cá nhân của tôi thôi. Vậy nên nếu các bạn có nhân vật phản diện nào khiến bạn phải rùng mình vì quá xuất sắc, đừng ngần ngại chia sẻ ở dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!